다시 한번 예수 믿는 일은 공부하는 Tin 일이다. Chúa Giêsu là học. 공부하다 죽자. Học rồi chết đi. 자, 네. 이 열심히 공부합시다. Dạ, mình cũng cố gắng học tự có nó cũng học kỹ chứ. 자, 지난 시간에 예수님이 갈릴리로 이동하시게 된 것까지 우리가 공부했어요. Giờ học trước là mình đã học cái chỗ là Chúa di chuyển về Galilee ha. 네, 자, 요한복음 4장을 펴보세요. Mọi người mở ra Tin Lành Giăng đoạn 4. 자, 성경을 우리가 확인해 봅시다. Mình cùng vừa học tài liệu mà mình vừa kiểm tra Kinh Thánh ha. 자, 요한복음 4장 1절 보세요. Câu số 1. 바리새파가 예수님을 째려보기 시작한다라는 얘기가 나와서 Nội dung câu này đơn giản là vì mấy người Pha-ri-si bắt đầu để ý Chúa Giêsu. 네, 그래서 3절로 가세요. Rồi sau đó mình sang câu 3. 네, 그래서 예수님이 이걸 알고 유대를 떠나서 갈릴리로 가신다. Thì Ngài lìa xứ Giu-đê trở về xứ Ga-li-lê. 네, 자 이게 이제 그럼 지금까지 예수님은 어디에 계셨다? Ngài lìa xứ Giu-đê trở về xứ Ga-li-lê, có nghĩa là thời gian qua Ngài ở đâu? Giu-đê. 네, ở xứ Giu-đê. 네, 거기 계셨던 거예요. Ở xứ 얼마 Giu-đê. 동안? Bao lâu? 네, 8개월. 예, 맞아요. 8 자, tháng. 그리고 이제 드디어 이동하는 순간이 3절이에요. Và bây giờ cuối cùng thì câu 3 của đoạn 4 của Giăng là thời điểm mà Chúa di chuyển. 자, 이런 구절이 이제 우리에게 매우 중요한 정보가 되는 겁니다. Thì những cái câu như thế này á, nó sẽ là cái thông tin rất là quan trọng đối với chúng ta. 자, 지도를 봅시다. Mình xem bản đồ. 자, 여기가 이제 유대죠. Đây là xứ Giu-đê. 자, 유대에서 사마리아를 거칩니다. Đây là Samari, xứ Samari. 네, 그리고 이제 갈릴리로 이동하시는 거예요. Thì chúng ta di chuyển từ xứ Giu-đê lên xứ Ga-li-lê. 네, 그런데 이 길목에 사마리아를 간다라는 내용이 요한복음 4장이에요. Thì Giăng đoạn 4 là cái chỗ mà nói là khi mà Chúa từ xứ Giu-đê đi về Ga-li-lê thì Chúa đi ngang qua xứ Samari. 네, 그 이야기가 이 유명한 수가성 여인과의 만남 이야기입니다. Dạ, thì đó chính là bối cảnh của cái câu chuyện rất là nổi tiếng mà Chúa Giêsu gặp người đàn bà Samari. 네, 이 여자가 예수님을 만나가지고 동네 사람들을 전도해요. Sau khi mà gặp Chúa Giêsu thì người đàn bà này mới đi nói về Chúa cho tất cả dân cư trong làng của mình. 네, 자 봅시다. 4장 요한복음 4장 28절. Mình xem câu 28, Giăng đoạn 4 câu 28. 네, 이 여자가 물통을 버리고 마을 사람들에게 가갖고 여러분 내 말 좀 들어보세요 이 내용이 나오죠? Thì đó là cái câu chuyện mà bà bỏ cái bò nước của bà lại xong rồi chạy vô thành rồi kêu mọi người ơi hãy nghe tôi nói mọi người ơi. 네, 자 그래서 자 39절로 넘어가세요. Câu 39. 자 39절에 보니까 이 여자의 말을 듣고 사람들이 막 예수님을 믿었대요. Có nhiều người Samari ở thành đó tin Ngài vì nghe lời người đàn bà nó nói. 네, 그리고 이 사람들이 예수님 따라 좀 더 머물러 달라고 얘기 좀 더 해달라고 그래서 예수님이 여기 계속 계세요. Và sau đó người ta mới ở trong đây mới nói là những người đó đang bị Chúa là ở lại đi, giảng dạy cho họ nghe thêm đi thì Chúa mới ở lại. 네, 그리고 43절. Sau đó mình xem câu 43. 사마리아에 이틀이나 더 머무셨다. Khỏi 2 ngày ấy, tức là Chúa ở lại Samari 2 ngày. 이틀 후에 갈릴리로 가시기 시작하는 거예요. Chúa Giêsu bắt đầu từ đó đi về Galilee. 네. 은혜 받자고 읽으시면 안 됩니다. 은혜 받으려고 성경 읽으시면 안 돼요. Ở đây mình đọc Kinh Thánh không phải là để học hỏi cái gì đó hay là cảm động gì ở đây nha. 예, 이런 정보를 가지고 성경을 읽어야 재밌어지는 거예요. Cái này lúc này là mình đang nhìn những cái thông tin Kinh Thánh để mình đọc, nó mới hay, nó mới thú vị ha. 자, 그러니까 예수님이 유대에서 갈릴리로 가시다가 사마리아에 들려서 전도하셨다. 정리가 됐죠? Rồi nói chung là tất cả mình hiểu từ xứ Giu-đê trên đường đi về Ga-li-lê thì Chúa ghé vào Samari, Chúa gặp người đàn bà, Chúa ở lại 2 ngày thì Chúa làm chứng đạo ở đó và Chúa tiếp tục đi về Ga-li-lê. 예. 자, 그리고 드디어 예수님이 이제 갈릴리에 도착하셨다가 45절이에요. 45. Sau đó câu 45 là cái câu mà nói là Chúa về đến xứ Ga-li-lê. 그리고 이 예수님을 반겨주는 환영하는 분위기가 여기 나오죠. 45절에. Sau đó câu 45 cũng có nói là Chúa được người dân tiếp rất là tử tế. 예, 예수님을 왜 환영해요? Tại sao họ lại đón tiếp Chúa? Tại sao họ lại hoan nghênh
lên Chúa. 예루살렘 가서 예수님이 하신 걸 본 거예요. Tại vì cái lúc mà Chúa làm những cái điều mà 8 tháng ở tại xứ Giu-đê là họ có thấy là họ cũng lên đó họ dự lễ. 자, 요게 이제 요한복음 4장 43절에서 이제 45절 예수님이 갈릴리로 가신 부분입니다. Thì cái phần ở trong gian đoạn 4 từ câu 43 trở đi á, là cái câu chuyện Chúa Giêsu trở về xứ Ga-li-lê. 그 다음에 46절부터는 뭐냐? 왕의 신하의 아들을 고친 이야기가 살짝 들어갔어요. 왕, 헤롯 왕. 46절. Dùng đi thì chứ nó không có quảng là cái gì 신하의 아들. 신하의 아들. 왕의 왕의 신하의 아들. 지금 왕의 아들 thì chúng ta sợ. Thì ở đây tiếp theo là từ câu 46 trở đi á, là câu chuyện Chúa Giêsu chữa lành cho người quan thị vệ. Quan thị vệ này là quan thị vệ của vua Herod đó. 자, 여기 47절을 보세요. 47 câu 47. 예수님이 갈릴리로 오신다는 말을 듣고 잽싸게 자기 아들 살려달라고 쫓아가죠. Qua đó nghe Đức Chúa Giêsu đã từ xứ Giu-đê đến xứ Ga-li-lê và tìm đến và xin Ngài xuống làm chữa cho con mình gần chết. 자, 여기가 위치를 보시면은요. 자, 왕의 신하는 어디 있었냐면 Thì mình xem cái địa điểm trên bản đồ ha. Cái ông quan thị vệ đang ở đâu? 왕의 신하의 아들, 아픈 아들은 가버나움에 있어요. Cái đứa con trai của ông quan thị vệ mà bị bệnh á là đang ở Ca-bê-nôm. 자, 그리고 예수님이랑 이 신하는 가나에서 만난 거예요. 가나. Còn Chúa Giêsu với cái người quan thị vệ này thì gặp nhau ở Ca-na. 예, 죄송해요. 가만히 있을까? 잠깐만, sorry. 자, 여기 가나. Dạ đây là Ca-na, thành Ca-na đó. 자, 여기는 가버나움. Còn bên đây là Ca-bê-nôm. 가버나움은 아들이 아파서 누워 있어요. Thì các đứa trẻ bị bệnh là đã nằm ở nhà ở Ca-bê-nôm. 그리고 이 신하랑 예수님이 요 가나에서 만난 거예요. Và còn cái người quan thị vệ này với Chúa Giêsu gặp nhau là ở thành Ca-na. 근데 예수님이 네 아들 낳았다 말씀하시니까 가버나움에 있던 아들이 나았어요. Thì Chúa Giêsu không có đi đến Ca-bê-nôm, Chúa ở tại Ca-na, Chúa phán là con ngươi được lành, thế là nó được lành thôi. 예수님은 거리를 뛰어넘어서 치료하시는 분이라는 거. Chúa Giêsu là đấng chữa lành vượt trên cả cái không gian khoảng cách. 자, 이제 이 사건이 있고 나서 그 다음에 우리는 어디로 넘어가냐면요. 요한복음이 아니라 이제 누가복음으로 가야 돼요. Sau sự kiện này là mình không có đọc văn nữa, mình chuyển vào mình đọc Luca nè. 자, 그럼 누가복음 4장으로 가보죠. Rồi mình dở ra Luca đoạn 4. Trong tài liệu của mình nó ghi là Luca đoạn 4 câu 14 đến câu 30 ha. 여러분 우리 한나쌤이 알려줬죠? 페이지랑 전부 가세요. 자, 누가복음 14장 14절. Rồi Luca đoạn 4 câu 14. 자, 4장 14절 보니까 예수님이 갈릴리로 오셨는데 엄청 유명해졌다. 막 들썩들썩했다. 이렇게 나오죠? Câu 14 nói là Chúa Giêsu trở nên rất là nổi tiếng lúc này là Chúa trở nên rất là nổi tiếng. 자, 이렇게 갈릴리 고향 나사렛으로 가십니다. Thì lúc này là Chúa đi về quê nhà của Ngài ở Nazareth. 그런데 이 나사렛에서 회당 아니면 그 고향의 그 나이 드신 원로들, 장로들, 어른들이 예수님을 매우 좋아하지 않는 거예요. Nhưng mà khi mà Chúa về trong, tại vì mỗi cái làng của người Do Thái thì đều phải có cái nhà hội, thì Chúa mới về quê nhà của Chúa là Nazareth, Chúa vào trong nhà hội. Thì mấy cái người trưởng lão, mấy cái người mà lớn tuổi ở trong nhà hội là không có ưa Chúa. 그걸 어떻게 할 수 있냐면 22절 보면 알아요. Mình sẽ biết nhưng mà mình xem câu 22, Luca đoạn 4 câu 22. 예수님의 말씀에 대해서 놀라면서 요셉의 아들인데 Mấy người đó nghe Chúa nói, mấy người đó nghĩ ủa, cái thằng này là con Joseph mà ta. 요셉의 아들 주제에 공부도 많이 안 했는데 Mà con ông Joseph thì có đứa nào học hành đàng hoàng, có đứa nào tốt nghiệp đại học đâu. 시건거렸다라는 말은요 별로 좋아하지 않았다라는 뜻이에요. Và khi mà họ đặt câu hỏi như vậy có nghĩa là ý Kinh Thánh muốn nói là họ không có tôn trọng, họ không có gọi là chào đón Chúa. 나보다 못 살고 공부도 많이 못하고 가난했던 옆집 아들이 잘나면 매우 기분 나쁜 거죠. Nó giống như kiểu là khi mà ở trong xóm của mình á, mấy cái người đó lớn tuổi mà nghe ở con của bà A thì mới tốt nghiệp đại học về làm công ty nước ngoài về là bắt đầu chứ đâu có anh trai tôi này nọ kiểu không có ưa đó, không thích đâu.
얘기하신 거예요. Và lúc đó Chúa Giêsu nói một câu là nhà tiên tri sẽ không được chào đón ở quê hương của mình á. 그럼에도 불구하고 회당에서 설교하십니다. Dù vậy Chúa vẫn đi vào trong nhà hội và Chúa giảng. 16절 보세요. Câu 16. 누가복음 16절 4장 16절이에요. Luca là 4 câu 16. 안식일에 회당에 가셔서 성경을 읽으시죠. Chúa Giêsu nhằm ngày Sa-bát Ngài vào nhà hội đứng dậy và đọc. 어디를 읽으시냐면 이사야를 읽어요. Và đọc cái phần kinh thánh mà Ngài đọc là Ê-sai. 이사야 61장 1절에 나오는 말씀이 있어요. Đây là phần kinh thánh trong Ê-sai đoạn 64 câu 1. 주께서 나를 성령으로 충만하게 하셨다. 18절에 쭉 나오는 말씀이죠. Từ câu 18 trở đi á, thần của Chúa tự trên ta vân vân. 보니까 18절 19절에 쭉 나와요. 복음을 전하게 하고 나를 그렇게 해서 보내시고 마음 상한 자를 고치고 포로에게 자료를 하고 은혜의 해를 베푸시도록 전파하려고 하신다. 여기까지 19절까지. Mình thấy không? Ngài sai ta để ra cho kẻ cầm được tha, kẻ mù được sáng, kẻ bị hại được tự do và để đồ nó đang lành của Chúa. 자, 여기서 주께서는 누구겠어요? 하나님이에요. Ở đây á, thần của Chúa ở đây là nói đến Chúa Giê-hô-va, Đức Giê-hô-va. 그래서 여기서 나를 성령으로 충만하게 하셨다 할 때 이 나는 그리스도라는 거예요. Còn ta ở đây á, là nói đến Đấng Christ. 이 그리스도 기름 부음 받은 자에 대한 이야기가 이사야에 예언되어 있다라는 뜻입니다. Và có nghĩa là lời tiên tri của Ê-sai về một đấng được sức giàu của Đức Giê-hô-va ngày hôm nay đã được ứng nghiệm. 자, 이 그리스도가 등장했을 때 어떤 사회 현상이 일어나는가를 미리 예언한 거예요. Và trong cái lời tiên tri này có nói trước là khi mà đến Christ, đến Messiah xuất hiện thì sẽ có những cái chuyện gì xảy ra trong xã hội. 그러니까 어떤 사람이 등장했어요. 그리고 지금 18절, 19절 같은 이런 현상이 일어나면 아, 그 사람 그리스도구나 이렇게 되는 거죠. Có nghĩa là trong 2 câu 18, 19 này ký thuật lại cái lời tiên tri của Ê-sai mà có nói là có một người xuất hiện và khi người đó xuất hiện thì sẽ có những chuyện này xảy ra nè. 그러면 여러분 가만히 생각해 보세요. 지금 이 현상을 일으킨 사람이 누구예요? Mà mình đọc đi những cái sự kiện mà ví dụ như là kẻ cầm được tha, kẻ mù được sáng, kẻ tự do này là thấy là nói về ai ạ? 예수 당신이다 이거예요. Là nói về chính Chúa Giêsu. 그게 21절이에요. Đó là câu 21 này. 이제 이 성경 말씀이 이루어졌다. Câu 21. Hôm nay đã được ứng nghiệm lời Kinh Thánh mà các ngươi mới vừa nghe đó. 이 얘기는 뭐예요? 예수님 당신이 지금 자기가 그리스도다 이렇게 주장하고 계시는 거죠. Có nghĩa là Chúa Giêsu lúc này Ngài đang khẳng định Ngài chính là Đấng Christ. 예수님이 아주 의도적으로 계획적으로 이 설교를 하신 거예요. Chúa Giêsu Ngài giảng cái bài giảng này một cách có chủ đích là có ý định. 왜? 당신이 누군가 설명해야 되고 증명해야 돼요. Tại sao? Bởi vì Ngài muốn giải thích, Ngài muốn chứng minh về bản thân Ngài. 그래서 여러분이 절대 성경 읽으면서 잊으면 안 되는 관점이 있어요. Cho nên khi mà đọc cái thánh mình phải có một cái nhìn rõ ràng, cái quan điểm rõ ràng mình đọc. 예수 누구지? 이거예요. Giêsu là ai? 그 사람들도 2000년 전에 이 사람들도 예수님이 누굴까 그걸 고민했어요. 2000 năm về trước những người này họ cũng đặt câu hỏi như vậy. Giêsu này là ai? 제자들도 고민하고 예수님의 적들도 고민하고 예수님 따라다니는 군중들도 고민했어요. Các môn đồ của Chúa cũng đặt câu hỏi như vậy, những người đi theo đàn nhân đông cũng đặt câu hỏi như vậy, những người quan sát Chúa Giêsu cũng đặt câu hỏi như vậy. Giêsu này là ai? 이 문제에 대해서 제일 심각하게 고민하신 분이 바로 예수님 당신이었어요. Và chính bản thân Chúa Giêsu là cái người luôn luôn dùng cái quan điểm này để làm cái chức vụ của Ngài, đó là giải thích về chính bản thân của Ngài. 그리고 성경을 읽는 우리도 이 문제에 대해서 고민하셔야 됩니다. Và chúng ta ngày hôm nay là những người đọc Kinh Thánh, chúng ta cũng phải suy nghĩ đến câu hỏi này. 예수님 대충 믿으시면 안 돼요. Mình không có tin Chúa theo kiểu tin đại đại được. 왜냐하면 예수님이 자기가 하나님이라고 주장하면서 우리 생명을 건드리고 있기 때문이에요. Bởi vì Chúa Giêsu để Ngài chứng minh rằng Ngài là Đức Chúa Trời, Ngài dùng cả cái mạng sống của Ngài. 그런 분을 대충 믿으면 안 되죠. 지금 얘 생명부터 장난하시나? 이 생각 해야 되고요. Cho nên chúng ta không có được tin Chúa theo kiểu đại đại được. Chúng ta phải biết đây là sống chết. 그래서 이 당시 사람들도 예수님을 고민하고 예수님에 대해서 자기 생각을
지역을 정한 거예요. Và khi mà Chúa Giêsu làm cái vụ Ngài xác định rất là rõ, Ngài làm cái việc này, Ngài nói cái điều này là để chứng minh về bản thân Ngài. Tất cả mọi thứ đều có chủ đích hết. 근데 이 나사렛 회당에서는 뭐였어요? 예수님을 요셉의 아들이야, 그리스도 아니야, 이렇게 정한 거죠. Nhưng mà những cái người mà ở trong nhà hội lúc này ở quê hương của Chúa thì họ xác định là gì hả không? Đây không phải Đức Christ gì hết, đây chỉ là con Joseph thần học thôi. 예수님은 분명히 당신이 그리스도다, 메시아다, 구원자다 주장을 하셨는데 이 사람들 입장에서는 노. Dạ, Chúa Giêsu Ngài xác định rất là rõ Ngài là Đấng Christ, Ngài là Đấng Cứu Thế, nhưng mà những người này thì no. 요셉의 아들이야. Đây là con của ông thợ mộc Joseph thôi à. 그리고 죽이려고 하는 거죠. Và họ ném đá Ngài, họ đuổi Ngài đi. 자, 그리고 이제 이 사건 이후에 예수님은 가버나움으로 이사 가십니다. Sau sự kiện này, Chúa Giêsu chuyển nhà qua Capernaum. 그건 마태복음 4장 13절로 넘어가셔야 돼요. Thì lúc này mình sẽ phải chuyển qua Matthew đoạn 4. 자, 마태복음 4장으로 넘어갑시다. Rồi mình lật qua Matthew đoạn 4, thằng Kinh Thánh Matthew đoạn 4. 왔다 갔다 하기 힘드시죠? Lật qua lại à. 이거를 나중에 누군가가 성경을 좀 편집하셔가지고 집어넣어서 편하게 읽으시면 좋겠어요. 자, 4장 13절 보니까 예수님이 이사 가셨다라는 겁니다. Dạ, trong Matthew đoạn 4 từ câu 13 mình sẽ thấy cái câu này. Ngài bỏ thành Nazareth mà đến ở thành Capernaum. 예. 그렇죠? 나사렛에서 가버나움으로 이사 가셨다라는 내용이 13절이에요. Dạ, câu 13 đó hả? 근데 이게 이사야의 예언이 성취됐다고 마태가 본 거예요. Mà mình thấy là đối với ông Matthew đó, cái chuyện mà Chúa chuyển nhà thôi, nó cũng ứng nghiệm lời tiên tri nữa. 자, 여러분 자 13절 보세요. 나사렛은 신학에 쓰는 용어죠. 신약에서 쓰는 말이에요. 나사렛. Và Nazareth là tên gọi của khu vực này, là ở trong Tân Ước ha. Tân Ước gọi khu vực này là Nazareth. 예, 그런데 여기 보면 스불론과 납달리 지방이다. 이러면 이거는 구약의 용어죠. 12지파이잖아요. Nhưng mà ở trong Cựu Ước thì lại gọi cái vùng đất này là Sa-bu-lôn và Naphtali, đây là tên của hai cái chi phái ở trong Cựu Ước. 유대인들을 대상으로 쓴 거기 때문에 이렇게 표현한 겁니다. Tại vì ông Matthew ông là người Do Thái và ông viết cái sách này là dành cho người Do Thái đầu, cho nên là ông viết mấy cái địa danh này người Do Thái họ biết. 그 당시에 나사렛은 인구 몇백 명밖에 안 되는 아주 작은 동네였어요. Cái khu vực Nazareth đó, ngày xưa cái thời của Chúa Giêsu đó là khu vực rất là nhỏ và rất là ít người sinh sống. 그리고 가버나움은 굉장히 큰 도시예요. 거의 호치민 같은 그런 도시가 갈릴리에서는 가버나움이에요. Còn Capernaum á thì lại là một cái thành phố rất là lớn, cỡ như là Sài Gòn luôn á. Capernaum là thành phố rất là lớn. 자, 그래서 이게 예언이었다라는 게 14절이고요. Câu 14 thì nhắc đến cái lời tiên tri của Esai. 그리고 15절, 16절은 예언의 내용입니다. Câu 15, 16 là nội dung của lời tiên tri. 자, 이사야 9장 1절에 나오는 예언이에요. Đây là lời tiên tri ở trong Esai đoạn 9 câu 1. 지금 스불론과 납달리가 흑암의 이방의 갈릴리인데 흑암에 사는 백성이었고 죽음의 땅이었대요. Đất Sa-bu-lôn và Naphtali tức là xứ Galilee thuộc về dân ngoài, dân ấy ngồi chỗ tối tăm. 자, 이거는 왜 이렇게 표현하는 거냐면 옛날에 전쟁 때문이었어요. Lý do tại sao lại gọi cái vùng đất này là dân ngồi chỗ tối tăm? Đó là bởi vì thời xưa đó, cái vùng này là vùng chiến tranh. 예. 자, 여러분 옛날 구약 때를 한번 생각해 보세요. 아수르가 쳐들어올 때 북쪽에서 이렇게 내려왔죠. Dạ. Bây giờ mình quay trở lại cái kiến thức của mình ha. Khi mà Assyria là ở phía bắc đúng không? Khi mà Assyria tiến đánh Nam xuống Israel thì lúc nào cũng sẽ đi từ trên xuống dưới, đi từ bắc xuống. 바벨론에서도 북쪽에서 이렇게 쳐들어서 내려와요. Rồi Babylon khi mà họ tiến đánh Nam Juda họ cũng đi từ phía bắc họ đi xuống. 그 다음에 아람 나라에서도 북쪽에서 쳐들어와요. Thứ ba là Aram. Khi mà đất Aram đánh xuống cũng là đánh từ phía bắc xuống. 그러면 외적이 쳐들어올 때 제일 먼저 전쟁으로 고생하는 땅이 갈릴리죠. Vậy thì lúc nào cũng như vậy, khi mà có thế lực ngoại bang mà nó đánh vào thì cái vùng đất chịu thiệt hại đầu tiên, chịu cái gánh nặng đầu tiên đó là cái vùng Galilee này, Sa-bu-lôn và Naphtali này. 예루살렘이 요 밑에라서 조금 나중에 집갈 거예요. Còn Jerusalem là nằm phía nam không bà, cho nên dù gì thì cũng có thời gian chuẩn bị này nọ, nhưng mà ở những cái vùng đất ở phía trên này lúc nào cũng bị đánh trước hết. 그래서 이사야 선지서는 이방의 갈릴리 흑암과 죽음의 땅이었다 이렇게 표현한 겁니다.
Cho nên Esa mới dùng cái cụm từ đó là đất Zabulon và Naphtali. Naphtali là xứ Galilee thuộc về dân ngoại, đó là dân ngồi chỗ tối tăm, tức là cái dân mà lúc nào cũng chịu cái sự chịu chết. 이런 내용 알고 있으니까 재밌지 않으세요? Nghe vậy mà ngồi thấy hay không? Hay quá. 저는 막 이런 게 너무 재밌다. Tôi khi mà tôi học mấy cái này rồi và tôi biết mấy cái này tôi thấy hay lắm, tôi thấy hay lắm. 자, 이렇게 해서 이 이사야에 예언된 내용이 정말 700년 후에 700년인가? 뭐 하여튼 몇백 년 후에 예수님이 거의 700년일 거예요. 예수님이 등장해서 이사까지 가시다니 이사야 내가 이걸 찾아내다니 이러면서 마태가 너무 기뻐갖고 쓴 거예요. Dạ, thì đối với ông Matthew lúc này cũng vậy. Ông Matthew là một người biết kinh thánh, là người Do Thái mà ông biết kinh thánh Do Thái. Và khi mà Chúa Giêsu ông nhìn vào cuộc đời của Chúa Giêsu và ông phát hiện ra là wow, Chúa Giêsu chính là đấng làm ứng nghiệm những lời tiên tri của Esa, ông rất là hào hứng và ông viết lại như thế này. 예수님이 나사렛 사람들이 예수님 싫어한다고 삐져가지고 가버나움으로 이사하신 거 아닙니다. Không phải là Chúa Giêsu chuyển nhà từ Nazareth qua Capernaum là do giận nha, giận mấy ông trưởng lão lúc đó không ưa gì mình giận mình bỏ đi. 가버나움은 큰 대도시니까 대도시에서 전도하는 게 훨씬 많은 사람들에게 전파를 할 수 있기 때문에 가버나움으로 이사하신 거예요. Nhưng mà Chúa chuyển nhà từ Nazareth qua Capernaum đơn giản bởi vì lúc đó chức vụ của Chúa cần đến một khu vực trọng tâm, trọng điểm thành phố để Chúa có thể rao giảng phúc âm. 요한복음 2장 11절하고 연결하셔야 되는 거예요. Gioan một chút. 네, 요한복음 2장 12절. Thì cái này mình có thể liên kết với Tin lành Giăng đoạn 2 câu 12. 여기 보면 제자들과 어머니와 형제들과 가버나움에 가서 며칠 계셨다. 요거랑 연결하는 거예요. Hồi nãy mình có nói đó là cái chỗ này là cái chỗ mà sau khi tiệc cưới tại Cana, Chúa với mẹ Ngài và các em của Ngài và các môn đồ ghé qua Capernaum mà qua nói là mọi người là đi coi với đặt học tiền nhà đó, rồi bây giờ chuyển qua đó. 네. 자, 그리고 나서 이제 예수님이 이 가버나움에서 본격적으로 복음을 전하기 시작하십니다. Dạ, thì bây giờ Chúa qua chuyển nhà qua Capernaum rồi ha, bây giờ là chính thức là Chúa thực hiện chức vụ tại Capernaum. 네, 4장 17절 보세요. 지금 마태 4장 17절 회개하라. 천국이 가까웠다. 자. 보셨죠? Matthew là 4 câu 17 trở đi ha, từ lúc đó Chúa Giêsu khởi giảng dạy rằng các ngươi hãy ăn năn vì Đức Thiên Đàng đến gần. 그리고 여러분 교재 보시면 마가복음 1장 14절 B부터 15절에서도 회개하라 천국이 가까웠다. 비로소 전파하셨다. 이런 구절들이 나와요. Dạ. Ai mà lật tài liệu tới cái chỗ mà Chúa chuyển nhà rồi sẽ thấy là có một chỗ kế bên Matthew là 4 câu 15 17 có mở mặt là gì ạ? Mát và 1 câu 14 phần B đến câu 15 đúng không ạ? 자, 그 다음에 이제는 어디로 가냐? 누가복음 5장으로 가셔야 돼요. Sau khi mình đọc Matthew là 4 xong bây giờ mình sẽ nhảy qua Luca đoạn 5. 자, 우리는 지금 시간의 순서에 따라 예수님이 무엇을 하셨는가, 어디에서 무엇을 하셨는가 이렇게 지금 찾아가고 있는 중입니다. Dạ. Lý do mà mình cứ đi Giăng, cái mình Matthew, cái mình Luca, cái mình Mát là bởi vì mình đang đi theo cái gì ạ? Thời gian và sự kiện nha. Nên mình cứ đi quay lại như vậy. 자, 이제 예수님이요. 누가복음 5장 1절에 가면은 Luca đoạn 5 câu 1. 제자들을 부르시는 사건이 나와요. Đây là sự kiện Chúa Giêsu gọi các môn đồ của Ngài. 세례요한의 집회 장소에서 5명을 만났습니다. Hồi nãy mình có nói là tại cái chỗ mà ông Giăng Báp Tít ông tổ chức sự kiện là Chúa có gặp 5 người rồi đúng không? 네, 그 요한복음 여러분 1장에서 보셨어요. Ở trong Giăng đoạn 1, tên là Giăng đoạn 1 đó. 자, 그 다음에 이제 그 5명은 풀타임이 아니라 파트타임으로 잠깐 만났었던 거예요. Nhưng mà từ cái lúc mà gặp nhau đó là mấy người 5 người môn đồ này của Chúa là mới có làm việc với Chúa là gọi là part time thôi chứ chưa có làm full time, tức là lâu lâu gặp rồi lâu lâu video call là các thứ vậy thôi, part time thôi chứ chưa làm full time nữa. 근데 지금 가버나움으로 이사까지 가셨다는 거는 이제 본격적으로 막 전도를 열심히 하시겠다는 뜻이에요. Nhưng mà bây giờ khi mà Chúa Giêsu đã chuyển nhà qua Capernaum có nghĩa là Chúa là bắt đầu là tập trung là rao giảng chức vụ một cách hoàn toàn tập trung rồi đó. 그러니까 파트타임이었던 제자들을 풀타임으로 콜링하시기 시작합니다. Cho nên thời gian qua năm mấy người môn đồ của Chúa mà làm việc gọi là bán thời gian đó ha. Bây giờ làm việc là toàn thời gian, tổng thời gian luôn. 네, 그 내용이 누가복음 5장이에요. Dạ, tức là từ nhân viên thực tập bây giờ lên nhân viên chính thức rồi ha. Là đó là Luca đoạn 5. 베드로가 그날따라 물고기를 한 마리도 못 잡았잖아요. Dạ, đó là cái ngày mà ông Phi-e-rơ ông đi đánh bắt cá mà không bắt được con nào đó. 네, 그런데 예수님이 깊은 데로 가서 고기 잡아라 이래가지고 물고기 잔뜩 잡은 이야기 여러분 아시죠? Xong rồi Chúa mới đến trước kiếm ổng, Chúa nói là đi ra cái chỗ sâu thả lưới. 그러면서 예수님이 뭐라 그래요?
이제부터는 사람 낳는 엄마 되게 하겠다. 10절 그랬죠? Thì trong câu 10, Luca đoạn 5 câu 10 Chúa mới nói là hãy đi theo ta đây, ta sẽ khiến ngươi trở thành tay đánh lưng người đó. 네. 자, 여기 그 내용이 지금 10절에서는 이렇게 누가복음에서는 이렇게 해서 뭐 예수님을 따라갔다 이렇게 나오죠. Dạ thì ở trong Luca đoạn 5 từ câu số 10 ha, từ câu 10 là từ đây trở đi ngươi sẽ trở nên tay đánh lưng người. 네, 그런데 마태복음에서는 바닷가에서 베드로랑 안드레가 금을 던지고 있었다. 그런데 예수님 불렀다 이렇게 나옵니다. Ở trong Matthew đoạn 4 có kỹ thuật là câu chuyện này luôn, cũng có nói là Phi-e-rơ và Anh-rê đang đánh cá. 그 다음에 이제 세베대의 아들 야고보와 요한의 형제들 이 사람들도 이제 금을 만지고 있을 때 예수님 불러요. Và sau đó là câu chuyện là Chúa kêu gọi anh em các con của CBD đó, Giăng và Gia-cơ đang vá lưới thì Chúa cũng kêu. 네, 이게 누가복음, 마태복음, 마가복음 세 군데 다 나와 있어요. Thì cái câu chuyện này thì được có trong cả Luca, Matthew và Mark luôn. 네, 자, 이 사람들이 이제 풀타임 사역자로 콜링하는 내용이었습니다. Rồi bây giờ thì Chúa đã gọi họ là môn đồ toàn thời gian cho Ngài rồi. 네, 이렇게 제자들을 하나하나 풀타임으로 부르면서 예수님은 가버나움을 중심으로 순회 전도하세요. Tại như vậy là lúc này là vừa kêu gọi các môn đồ để làm việc toàn thời gian với mình, đi đồng hành cùng với mình, và Chúa Giêsu cũng vừa hoạt động một cách tích cực tại khu vực Capernaum. 네. 자, 이 내용 중에서 누가복음 4장 31절을 한번 보면은 어느 안식일에 하신 일들이 나와요. 어디요? 4장 31절 누가복음. Luca, mình xem cái lúc này mình xem Luca đoạn 4 mấy giờ? 네, 31절. Câu 31. 누가복음 4장 31절. Luca đoạn 4 câu 31. 네, 여기 보니까 이제 가버나움에 회당에 가갖고 예수님이 말씀을 하십니다. Dạ. Ngài xuống thành Capernaum thuộc xứ Galilee dạy dỗ trong ngày Sa-bát. 네. 그리고 이제 이게 뭐냐면은 안식일에 예수님이 일을 어떻게 하셨나를 보여주는 샘플이에요. Dạ, đây là một cái gọi là cái hình mẫu mà Chúa Giêsu này thể hiện cho các môn đồ thấy là cái cách này làm việc như thế nào. 안식일에 예수님이 회당에서 말씀 전했다. 이게 누가복음이에요. Dạ, ở trong Luca ghi là ngày Sa-bát Chúa dạy dỗ ở trong ngày nhà hội. 네. 그리고는 그 뭐죠? 그 귀신 들린 사람을 고쳐주십니다. Sau đó Chúa chữa lành cho người bị quỷ ám. 그리고 그 다음에 38절 보세요. 시몬의 집으로 가셔가지고 장모님을 고쳐줘요. Sau đó câu 38 Chúa đi đến nhà của Simon và chữa lành cho bà gia của Simon. 자, 마태복음에서는 베드로의 장모를 고쳤다 이렇게 얘기해요. Còn ở trong Matthew thì nói thẳng đó là mẹ vợ của Phi-e-rơ. 그리고 마가복음에서는 가버나움 회당에서 일하시고 또 베드로의 장모를 고쳤다. 이게 다 똑같은 내용으로 좀 설명하고 Và ở 있습니다. trong Mát cũng có ghi lại câu chuyện này luôn, đó là Chúa dạy dỗ trong nhà hội xong rồi Chúa chữa lành cho bà gia của Phi-e-rơ. 네. 자, 그렇게 베드로의 장모까지 고쳐주셨어요. 여러분 생각해보세요. 베드로의 부인의 입장에서는 참 힘들어요. Dạ, nếu như mà mình thấy là Phi-e-rơ mà đồng hành với Chúa Giêsu đi mãi như thế này thì mình nghĩ nếu mà Phi-e-rơ mà có vợ thì chắc vợ của Phi-e-rơ cũng hy sinh dữ à. 남편이 열심히 돈도 벌어다 주고 또 훌륭하게 열심히 사역도 하고 괜찮았어요. 지금까지는. Dạ, thời gian vừa qua là vừa đánh cá nhưng mà nói chung là cũng có đi theo Chúa, nhưng mà làm việc là bán thời gian lâu lâu mới đi với Chúa thôi. Còn lại là cũng đi đánh cá kiếm tiền. 근데 갑자기 예수님 가버나움으로 이사 왔다고 그러더니 남편이 일대를 치는 거예요. 깜표를 냈어요. Rồi tự nhiên cái từ ngày mà Chúa chuyển qua Capernaum cái ông chồng tôi cũng đập đơn từ chức luôn. 신학교 되겠다고 목사 되겠다고 그러면 Ông kêu đi học thật học là mục sư. 그러면 베드로의 부인 입장에서는 즉 본인이 되는 거죠. Mà mình mà làm vợ của Phi-e-rơ là mình phải suy nghĩ lại à. 그런데 예수님이 장모를 고쳐주신 거예요. Thì trong cái lúc mà bà vợ đang suy nghĩ vậy tự nhiên Chúa Giêsu đến thăm nhà. Mà gặp ngay lúc bà vợ đang bệnh, Chúa Giêsu chữa lành cho bà vợ luôn, con lành. 이분 믿을 만한 분이네. Xong rồi bà vợ bắt đầu ồ, ok, Chúa Giêsu ổn à, ngon à. 이 남편이 그냥 이상한 분 따라다니는 거 아니네. Chồng mình là chạy mà cũng được ha, đi theo cái người này tốt nè. 네, 그러더니 안식일 끝나고 저녁부터 사람들이 밀려들기 시작합니다. Thì từ bắt đầu là khi mặt trời lặn rồi bắt đầu người ta ùa tới tìm tới Chúa Giêsu ha.
그래서 지금 누가복음 4장 40절 한번 보세요. Luca là 4 câu 40 nè. Mọi người xem từ Luca là 4 câu 40. 해가 지니까 온갖 병자들이 예수님한테 다 와가지고 난리를 치고 막 고쳐주냐고 예수님 지금 과로하고 계세요. Khi mặt trời lặn rồi, ai nấy có người đau bất cứ bệnh gì đều đem đến cùng Ngài, đặt tay lên từng người mà chữa cho họ. 귀신들도 떠나가고 병자가 고쳐주고 예수님이 밤새도록 일을 하세요. Và cái đêm này là Chúa phải làm việc cả đêm luôn, tại vì cái người bệnh với người quỷ ác đâu mà quỷ ác dữ vậy nó ùa tới. 42절 보세요. 날이 밝을 때까지. Mình coi câu 42 nè, vừa rạng ngày, tức là Chúa làm từ lúc mặt trời lặn tới lúc trời sáng sớm luôn. 날이 밝을 때까지 일하고 예수님이 그제서야 아무도 없는 데 가서 혼자 기도하세요. Lúc đến rạng sáng rồi, Chúa Giêsu mới lánh ra cái nơi vắng vẻ để cầu nguyện. 그런데도 보세요. 사람들이 예수님을 찾다가 못 떠나게 하고 막 난리를 치죠. Nhưng mà người ta vẫn dí theo Ngài, họ theo kịp giữ Ngài ở lại, không muốn để Ngài đi. 그러니까 43절에서 예수님이 나는 다른 여러 마을도 가야 된다. Cho nên là câu 43 Chúa mới nói là ta cũng phải rao tin lành của Đức Chúa Trời ở nơi khác nữa. 그리고 44절에 보니까 계속 유대의 여러 회당에서도 전도하셨다. Rồi câu 44 Ngài tiếp tục giảng dạy trong các nhà hội của xứ Galilee. 진짜 이 말들은 되게 단순한 말인 것 같지만 예수님이 얼마나 일을 많이 하면서 아주 공격적으로 사용하셨는지를 보여주는 중요 정보입니다. Đây là những cái thông tin rất là quan trọng, bình thường mình đọc chắc mình không để ý đâu, nhưng mà đây là những cái thông tin rất là quan trọng để mình thấy là Chúa đang hoạt động một cách tích cực như thế nào trong giai đoạn này. Chúa làm việc gọi là thâu đêm suốt sáng. 이 내용을 우리는 갈릴리 순회 전도 이렇게 말합니다. Và trong cái giai đoạn này ấy, người ta dùng một cụm từ để mô tả đây là cái quá trình mà Chúa gọi là gì ta, hoạt động ở khu vực Galilee. 그래서 온 갈릴리를 두루 다녔다 이렇게 표현하고 있고요. Cho nên là cái thánh dùng một cụm từ là Ngài đi khắp các nhà hội của xứ Galilee. 그리고 마가복음에서도 온 갈릴리를 두루 다니시며 이런 표현을 하면서 순회 전도하셨다는 기록이 나와 Trong 있어요. Matthew cũng mô tả như vậy, trong Mát cũng nói là Chúa đi khắp xứ Galilee. 네, 마태복음에서는 그 순회 전도하신 그 동네가 어디인지를 보여주고 있습니다. Ở trong Matthew thì cho mình thấy rõ là Chúa đi những cái địa danh nào của xứ Galilee. 마태복음 4장 25절. Matthew là 4 câu 25. 마태복음 4장 25절인데요. 한번 확인해 봅시다. Mình cùng xem Matthew là 4 câu 25. 자, 24절 보세요. 24절. Câu 24 trước. 네, 예수님이 소문이 시리아까지 다 퍼졌다. Danh tiếng của Ngài đồn ra khắp cả xứ Syria. 네, 그러니까 팔레스타인을 넘어서 외국에도 소문이 났다는 뜻이에요. Xứ Syria đây có nghĩa là vượt ra khỏi lãnh thổ của khu vực Palestine nha, tức là nước ngoài. Chúa nổi tiếng là trong và ngoài nước luôn á. 시리아 그러면 구약에서 아람 나라까지를 얘기하는 거예요. Xứ Syria này nếu mà mình nói trong cửa là khu vực của nước Aram. 훨씬 북쪽에 그 큰 시리아 아람까지 Ở trên phía bắc của xứ đó. 여러분 머릿속에 지도가 있어요. Và cái đầu mọi người phải vẽ trên cái bản đồ nha. Aram là khu vực ở phía bắc thôi, vượt ra khỏi cái khu vực ở Palestine. Chúa nổi tiếng là nước ngoài đó, tức là vậy là vậy. 그래서 이 시리아까지 소문이 퍼졌다고요. 그 다음에 25절 보니까 갈릴리, 데가볼리, 예루살렘, 유대, 요단강 온 데서 예수님을 다 쫓아다녀요. Ở câu 25 từ xứ Galilee, xứ Decapolis, thành Jerusalem, xứ Jude cho đến xứ bên kia sông Jordan, thiên hạ kéo nhau rất đông mà theo Ngài. 그러니까 이 팔레스타인 전 지역에서 갈릴리까지 쫓아와가지고 예수님한테 어떻게 병 좀 낫게 해보려고 사람들이 몰려들었다는 거예요. Có nghĩa là nguyên cái khu vực xứ Palestine này và cả khu vực ở bên ngoài đó là đều người ta ùn ùn người ta kéo đến để xin Chúa chữa lành cho, Chúa đuổi quỷ cho. 자, 이런 상황에서 이제 가장 대표적인 샘플이 되는 스토리가 두 개가 나옵니다. 누가복음 5장 가세요. Và trong cái bối cảnh đó thì chúng ta có hai câu chuyện được cho là hình mẫu và tiêu biểu trong cái giai đoạn này. 자, 이게 12절부터 Luca đoạn 5 câu 12. 12절. Luca đoạn 5 từ câu 12 rồi. 죄송합니다. 17절, 17절. Dạ, không phải câu 12, câu 17. 12절도 17절. Luca đoạn 5 câu 17. 자, 중풍병자 사건 다 아시죠? Dạ, đây là Chúa chữa bệnh bại. 네, 예수님 가버나움에서 설교하고 계시는데 침대째 사람들이 집어넣어가지고 병 고쳐준 사건 아시죠? Dạ. Đây là sự kiện mà
Chúa chữa lành cho người đâu mà khi mà Chúa đang giảng dạy ở nhà thì cái 4 người bạn nó dòng người bạn của mình xuống đó. 자, 이때 예수님이 가르치고 계실 때 어디에서도 사람들이 왔는가? 17절 보세요. Mình xem 17절. câu 17 coi là lúc này Chúa Giêsu đang giảng dạy ở đâu nha. 네, 누가복음 5장 17절 보면 Luca là 5 câu 17. 갈릴리, 유대 여러 마을, 예루살렘에서 온 바리새파와 율법학자들도 예수님 쫓아와 있어요. Khi Chúa Giêsu đang dạy dỗ các người Pha-ri-si và mấy thầy dạy luật từ các làng xứ Ga-li-lê, xứ Giu-đê và thành Jerusalem đều đến. 유대와 예루살렘에서 온 바리새파 이 말 중요합니다. Và mọi người để ý cụm từ là người Pha-ri-si từ xứ Giu-đê đến nè. 세례 요한보다 더 유명해져 가지고 있는 이 예수님이 싫었던 거죠. Tại vì bây giờ Giăng Báp-tít thì không còn nữa rồi, bây giờ Chúa Giêsu là nổi tiếng quá rồi, thì ra mấy người Pha-ri-si để ý Chúa Giêsu lắm. 예. 그래서 이 예수님의 약점, 문제점을 하여튼 끄집어내야 되는 게 이 사람들의 임무예요. Thì âm mưu của họ là phải làm sao để tìm ra được cái điểm yếu của người này. 아, 무슨 말 한마디 잘못하면 이제 그거 가지고 싸워야 되잖아요. Họ tìm ra là Chúa nói sai cái gì hay là Chúa làm sai cái gì để họ dựa vào đó để họ bắt Chúa. 그런 상태에서 예수님이 중풍 병자를 고쳐주셨어요. Và trong cái hoàn cảnh, trong bối cảnh như vậy thì Chúa chữa lành cho cái người bị bại này. 근데 예수님이 문제의 발언을 하실 거예요. 문제의 발언, 아주 심각한, 하면 안 되는 말을 했었어. Nhưng mà lúc đó thì Chúa lại chữa lành thì chữa lành đi. Chúa lại nói một cái câu mà ta nói là vô cùng là có vấn đề. 병자야, 네 죄를 용서하겠다. Tội lỗi ngươi đã được tha. 사람들이 순순순순순순 합니다. Người ta nghe câu đó xong người ta làm. 지가 뭔데? 예수, 하나님이랑 사람을 용서하지. 자기가 누군데 용서를 해, 미친놈아. Nói sao không dám nói như vậy? Chỉ có Đức Chúa Trời được tha tội thôi. Ông là ai không dám tha tội ghi quá. Nói gì đâu có biết đâu. 야, 수고되지 마. 나도 알아. 니네가 무슨 말하는지 나도 알아. Họ nói là bụng thôi nhưng mà Chúa nói thôi khỏi nói nữa biết rồi. Biết chuyện gì bụng rồi. 병자야, 네가 나았다. 이 말 하고, 네가 용서받았다. 이 말 하고, 어느 게 쉬운지 나도 안다고. Rồi. Ta tức là ý Đức Chúa nói là gì? Ta cũng biết là bây giờ nói là tội lỗi ngươi đã được tha. Hay là ngươi đã là câu nào nên nói, câu nào không nên nói, ta cũng biết rõ rồi. 근데 너네들이 분명히 알아야 돼. 나는 죄를 용서하는 권세가 있는 사람이야. 나 그거 알려주려고 일부러 그 얘기한 거야. Nhưng mà tôi cố ý ta nói vậy đó, cố ý nói là tội lỗi người được tha trước mặt mấy người vậy đó, để ta muốn cho các ngươi biết là ta là người có quyền tha tội. 자, 여러분 누가복음 5장 20절 보세요. Tôi xem Luca là 5 câu 20. 그렇죠? 네 죄를 용서받았다. 이렇게 말씀하셨더니 Và Chúa nói là hỡi người, tội lỗi ngươi đã được tha. 21절에서 뭐 사람들이 예수님을 Hết bình. 되죠? 그냥 해도 되는데 시간 얼마 안 자, 그랬더니 수고수고 됐습니다. 21절. Câu 21 người ta bắt đầu xôn xao. 그랬더니 23절. 야, 네가 죄가 용서받았다 하고 걸어가라 하는 말하고 뭐가 더 쉬운지 나 알아. Câu 23 Chúa mới nói là bây giờ nói là tội ngươi được tha, hay là ngươi hãy đứng dậy mà đi, câu nào nói, câu nào nên nói, câu nào không nên nói cho biết, chứ không biết đâu, tôi cố ý tôi nói vậy đó. 24절. 너는 죄를 용서하는 권세가 있다. 그거 알려주겠다. Biết chi không? Để cho mấy người biết là ta là đã cứu người tha tội. 예수님 도대체 왜 이러시는 걸까요? Rốt cuộc là tại sao Chúa Giêsu là phải làm đến mức như vậy, chặt cho họ tức lên chi vậy? 이렇게 얘기하시는 게 문제가 될 거라는 걸 예수님이 모르실까요? Có phải là Chúa không biết là nếu mà nói câu là tội lỗi ngươi được tha là Chúa ý là Chúa ngây thơ, Chúa không biết nên Chúa nói không? 예수님 뭐 잘난 척하려고 이 말씀을 하셨을까요? Hay là do Chúa kiểu kiêu ngạo mình tự tin quá mình nói vậy không? 당신이 죄를 용서하는 존재라는 거를 알려야 돼. 당신은 하나님이고 당신은 그리스도다. 이거 얘기하신 거예요. Mà Chúa cố ý Chúa nói như vậy trước là những người Pha-ri-si để muốn nói với họ là gì? Ngài là con của Chúa Trời, Ngài là Đấng Christ, Ngài có quyền tha tội. 절망 아니다. 심판 아니다. 죽음 아니다. 생명이다. 이거 알려주죠. Chúa muốn cho tất cả những người đó họ biết rằng Ngài không phải là sự phán xét, không phải là sự chết, không phải là sự tuyệt vọng nữa, mà Ngài đem đến sự sống cho họ. 예수님은 초지일관 모든
예수님의 생각과 말씀과 행동은 다 이것과 연결되어 있어요. Nhưng mà thấy là tất cả mọi hành động, mọi cái lời nói của Chúa Giêsu đều để nhấn mạnh cái việc này. 그런데다가 또 한 가지 사건이 있습니다. Trong cái quá trình này lại có một việc nữa xảy ra. 마태를 또 불러요. 세리마태. Chúa kêu gọi cái người thâu thuế là Matthew làm môn đồ. 27절 가보세요. Mình xem Luca đoạn 5 누가복음 5장 27절. câu 27, Lê-vi người thâu thuế ha. Luca đoạn 5 câu 57. 지금 세관에 앉아있는 레위 마태가 있죠. Và đây là Matthew đó là Lê-vi người thâu thuế đang ngồi thâu thuế. 네. 그런데 마태한테 나를 따라와라 이랬더니 마태가 그냥 예수님을 막 따라가요. 28절 보니까. Chúa đi ngang Chúa kêu ê đi theo ta, thế nào được chuyện đi thôi. 마태는 또 예수님이 갑자기 나타나서 따라오라 그러니까 왜 따라가는 거죠? Chúa Giêsu đã kỳ rồi, cái ông Lê-vi này cũng kỳ luôn, thế rồi không thế, ta thâu tập trung thâu đi, có là gì đang đến tiền, Chúa nói ê theo ta, đến chuyện đi nè. 여러분 마태의 신분이 중요합니다. 마태의 신분. Thì mình cần phải biết rằng Lê-vi này ông là ai mà ông dám hành động như vậy. 자, 마태는 직업이 세리예요. Thì mình biết là ông là người thâu thuế. 네, 세리 알죠? 그 당시에 사람 취급을 못 받은 죄인 중에 죄인. Thì mình biết là người thâu thuế thời đó là tội nhân trong số các tội nhân, tức là cái người nhiều tội nhất trong số những người có tội luôn, hay là người thâu thuế là dân sự ghét dữ lắm. 한나쌤이 세금을 1,000원 받으면 되는데 제가 한나쌤한테 세금을 10,000원 받아버린 거예요. Và ví dụ như bây giờ là tiền thuế của anh đó là anh chỉ cần nộp 10.000 thôi, nhưng mà khi mà nộp cho cái cô này của là anh nộp 50.000. 그게 세리예요. Cái đó là cái công việc của những người thâu thuế thời đó đó. 그러니 얼마나 세리를 쥐어 때리고 싶겠어요. Cho nên nó là thấy là ông thâu thuế là minh bạch rồi. 사람 취급도 안 했죠. Nói chung là người ta không xem là con người, thâu thuế người ta không xem là con người luôn. 마태가 그랬을 것 같진 않은데 어쨌든 마태는 세리예요. Thì nói chung là cái ông Matthew này ông là người thâu thuế. 그런데 마태는 세리로 취직할 수 있을 만큼 헬라어를 잘했어요. Hello. Mà cái lý do mà ông Matthew này ông làm được cái chức thâu thuế đó là bởi vì ông giỏi tiếng Hy Lạp. 네, 그 당시에는 헬라어를 잘해야 어디 가서 취직을 잘할 수 있어요. Thời đó là một trong những cái điều kiện để có thể xin việc làm có tỷ lệ đậu cao, đó là biết tiếng Hy Lạp. Cái ngày nay là biết tiếng Anh là mình được xin việc làm dễ vậy đó. 그리고 마태는 구약 성경을 굉장히 잘 알고 있었어요. Mà ông Matthew này ông còn một đặc trưng nữa là ông rất giỏi kinh thánh cửa. 이사야를 예언 그 인용해가면서 스불론과 납달리 막 이렇고 막 끄집어내고 보세요. Mình đọc Matthew là mình biết là mấy cái ông khác thì nói bình thường, còn ông là tiên tri này, tiên tri kia, rồi Nephtali, rồi Sa-bu-lôn, nó nói là mấy cái chuyện gì ta không biết không ạ? 유대인을 대상으로 복음서를 썼다는 자체가 이미 구약 성경의 정통했다는 뜻이에요. Mình thấy là ông viết về sách phúc âm về Chúa Giêsu mà ông viết cho người Do Thái là biết ông giỏi cỡ nào. 그럼 여러분이 세리 마태라고 생각을 해봅시다. Thì bây giờ mình tưởng tượng người thâu thuế tên là Lê-vi ha. 나는 성경도 잘 알고 있어요. Cảm thấy là ông giỏi kinh thánh này, 네, 헬라어도 엄청 잘해요. giỏi tiếng Hy Lạp nè. 네. 그리고 말씀대로 살으려고 되게 노력해요. Và thật ra ông cũng rất là gọi là yêu mến lời Chúa, rất là muốn sống đúng luật pháp rồi. 근데 어쩌다 보니 직업이 세리예요. Chỉ có một cái thôi, dưới một cái thôi, đó là ông làm cái nghề kiếm tiền quá kia. 그래서 사람들에게 엄청나게 욕을 먹어요. Cho nên lú đầu ra đường mà bị người ta chửi, lú đầu ra đường mà bị người ta chửi. 근데 예수님에 대한 소문을 듣고 있어요. Nhưng mà đương nhiên là ông cũng nghe đồn về một cái người nổi tiếng tên là Giêsu. 그분이 가서 말씀하실 때 저 멀리에서 막 한 번만 만져보고 싶다, 그분께 인정받고 싶다 이런 생각을 하지만 가까이 못 가. Và ông thấy Chúa Giêsu là rất được người dân yêu mến, ông thì suốt ngày bị chửi mà, cho nên là ông nhìn Chúa Giêsu ai uống có uống gì mình gặp người đó giống như là ai uống được gặp người nổi tiếng vậy đó. 저분의 말씀대로 정말 살면 생명이 있을까? 나 같은 사람도 구원받을 수 있을까? 고민합니다. Lê-vi suốt ngày nó suy nghĩ đến cái chuyện là cái người tên Giêsu nó nói về sự sống đời đời, nói là thông qua ngài sẽ có sự sống đời đời rồi sự cứu rỗi này nọ, nhưng mà mình có được không ta? Mình thâu thuế vậy rồi mình được không ta? 세리로 직업을 하면서도 혼자 골방에 들어가서 가슴을 치면서 울 때가 많았어요. Và có lẽ là dù là làm công việc thâu thuế nhưng mà khi mà đêm về, mỗi đêm trong phòng lạnh lẽo chắc là Lê-vi nhiều lần đổ lệ, đau thương, đau nhức khát khóc vì cuộc đời của mình. 그러면서도 예수
세관에 앉아서 자기 자리에 앉아서 열심히 성실하게 근무하고 있는데 예수님이 너 이리 와 이런 거야. Thì một ngày nọ tự nhiên mình cũng đang chăm chỉ làm việc như mọi ngày, đang ngồi mở file Excel lên đánh số rồi các thứ, rồi thu thuế, rồi thu tiền các thứ, tính tiền các thứ. Đột nhiên cái người mà mình hâm mộ bao lâu nay đi ngang qua, hãy cho ta. Hồi ôi chấn động luôn. 타내려고 예수님 따라간 거예요. Cho nên là ông bỏ hết máy tính máy đồ gì dùng, bỏ không quan tâm đến vậy đi. 아, 나 같은 죄인도 구원받을 수 있구나. 나도 생명을 얻을 희망이 있구나. 얼마나 좋았겠어요. Dạ, ông rất là vui bởi vì thì ra một người như mình, một người bị người ta chửi cho mình, bị người ta lăng nhục cho mình, bị người ta xem thường như mình, nhưng mà cũng có xứng đáng được nhận sự cứu. 다 필요 없어요. 모든 것을 버려두고 예수님을 따랐다. 28절. Cho nên là trong câu 28 á, có mô tả là ông không quan tâm đến cái gì đó, không có cần cái gì đó, bây giờ là chỉ có đi theo Chúa thôi. 네, 그랬더니 사람들이 또 욕을 하는 거죠, 예수님을. 사람들은 예수님을 욕을 해요. à, 죄인들과 논다고 30절. và câu đến câu 30 á, thì khi mà thấy Chúa Giêsu với Lê-vi bắt đầu thân mật nói chuyện ăn cơm rồi đi ăn đi uống với nhau, bắt đầu người ta chửi Chúa Giêsu luôn. 예루살렘 북부에서 쫓아갔고 예수님을 째려보고 있는 사람들이겠죠. Mà ở tại Jerusalem thì đã có cái nhóm người gọi là không ưa Chúa rồi, đang để ý Chúa rồi. 30절 보니까 바리새파 율법학자들이라고 딱 나와 있잖아요. Câu 30 là mình đọc được biết liền, các người Pha-ri-si và các thầy thông giáo thì xuất hiện liền. Cứ mấy anh này hay lắm. 그럴 때도 예수님이 하신 말씀이 뭐냐? 또 문제의 발언을 하시는 거죠. Nhưng mà còn vẫn thế. 예, 문제가 될 만한 발언. Xong rồi họ đã để ý Chúa rồi mà cứ câu nào Chúa nói mà Chúa không có nói chuyện bình thường, Chúa nói là mấy cái câu mà gây vấn đề này không à. 왜 내가 뭘 잘못했지? Chúa nói cho nó kiểu như là sao tôi có làm gì sai đâu, làm cái gì hả. 나는 의인을 부르러 온 게 아니라 나는 죄인을 부르러 왔어. Ta đến đâu phải vì người công bình, ta đến vì kẻ có tội. 예수님은 누구에게 시선이 꽂혀 있는가 알 수 있는 대목이죠. Giờ đây là cái câu mình có thể biết được là Đức Chúa Giêsu này tập trung chức vụ của mình vào đối tượng nào. 자기가 죄인이라는 자책감 때문에 숨죽이는 사람을 예수님은 좋아해요. Chúa Giêsu này thích những cái người nhìn vào bản thân của mình, biết bản thân mình là người có tội và đến với Ngài. 양심이 아파서 울고 있는 사람의 죄에 대해서 예수님은 관심이 많아요. Chúa Giêsu này quan tâm đến những cái người mà họ thật sự bị cáo trách lương tâm vì cái tội lỗi của họ. 그것 때문에 이 세상에 오셨대요. Và Ngài nói rằng Ngài đến vì những người đó. 아니 예수님은 왜 이런 사람을 찾으시는 걸까요? Tại sao Chúa Giêsu lại phải tìm những người có tội như vậy? 아니 맛집 찾아다니고 유명한 사람은 찾아다니지만 죄인 찾아다니는 사람 있어요? Người ta thường thường là người ta muốn nổi tiếng, người ta muốn làm được nhiều việc mà người ta tìm đến những người là quyền cao, chức trọng, giàu có, nổi tiếng, chứ ai mà tìm đến với người có tội như vậy? 사람이 잘못하는 거, 죄 짓는 거에 대해서 왜 예수님은 이렇게 관심을 갖고 계실 걸까요? Tại sao Chúa Giêsu lại quan tâm những cái người gọi là bần cùng trong xã hội, những người bị xa lánh, những người mà bị đánh giá là tội lỗi trong nhân sự? 여러분 이 죄라는 걸 한번 생각을 좀 해봅시다. Thì giờ này chúng ta cùng suy nghĩ một chút về cái vấn đề tội lỗi. 사회나 국가에서는 죄인이다, 아니다 이런 걸 막 심판, 재판하고 이러죠. Và trong xã hội của chúng ta hay là trong luật pháp của đất nước, mỗi đất nước đều có cái chế độ đó là đánh giá tội lỗi của mỗi người. 그 판단 기준은 도대체 누가 정했는데요? 언제 정했는데요? Nhưng mà rốt cuộc thì cái tiêu chuẩn để đánh giá đâu là tội, đâu không phải là tội, là bắt đầu từ đâu, xuất phát từ đâu. 나라마다 또 그 기준도 달라요. Và mỗi đất nước, cái bộ luật của mỗi đất nước là có một cái tiêu chuẩn khác nhau. 여러분 혹시 싱가포르에 가보셨어요? Không biết là mọi người đã từng đi Singapore chưa? 저 못 가봤는데 Dạ chưa có tiền. 싱가포르에 껌 씹으면 엄청 벌금 많이 낸대요. Nhưng mọi người có biết là ở bên Singapore đó, mình nhai kẹo sinh nhung thôi, tức là mình chưa có nhả, mình không có xả rác nữa, mình chỉ nhai trong miệng thôi là mình bị phạt rồi. 아니 무슨 그런 나라가 있어요. 껌 씹었다고 벌금 내는 나라가 싱가포르예요. Dạ có, vô lý, tức là mình chỉ nhai trong miệng thôi, mình không có xả, mình không có phun ra đường gì hết nha. Nhai trong miệng thôi là lại nộp phạt liền. 나라마다 기준이 다른 거예요. Thì mình thấy là cái tiêu chuẩn của mỗi quốc gia nó mỗi khác. 그럼 어떤 게 절대적인 기준이냐 이거 여러분 생각해 보셨나요? Vậy bây giờ mình thử suy nghĩ, có bao giờ mọi người suy nghĩ xem là cái tiêu chuẩn nào là tuyệt đối, là xác định cho cái vấn đề tội lỗi không? 여러분 이런 생각 해보셨어요?
남편이랑 아내랑 싸우면 기쁘세요? Ví dụ như bây giờ mình thử suy nghĩ nha, chồng với vợ cãi nhau, bây giờ mình cãi nhau với chồng với vợ mình vui không? Anh rồi. 안 좋죠. 아니 네가 잘못했는데 그래서 싸웠는데 왜 나는 기분이 나쁠까요? 다시. 네, 그 남자가 싸웠는데 그 남자가 잘못했어. 그래서 싸웠는데 네가 잘못했어. 그러면서 내가 기분이 좋아야 되는데 기분이 나빠요. 그거 되게 Bây 이상하잖아요. giờ mình tưởng tượng ngay chồng mình làm sai, xong rồi hai vợ chồng cự lộn, thì rõ ràng là người đó làm sai xong rồi mình mới cự lộn, nhưng mà tại sao mình làm không vui ta? Đáng lẽ là mình chỉ được cái ông là ông sai thế này thế nào, nhưng là mình mới vui mới phải chứ, sao mình không vui ta? hay không? Được không? Ở đây 사람에게는 기쁨, 행복이 최고 가치잖아요. 우리는 기쁘고 행복하려고 살잖아요. Và con người của chúng ta đó, cái sự hạnh phúc của chúng ta, mình không có hạnh phúc một mình được, mình phải hạnh phúc với nhau. 근데 왜 이게 죄냐 아니냐 하는 이 문제랑 연결이 되는 거냐고 이상하죠. Thì cái vấn đề này tại sao nó lại liên kết với vấn đề tội lỗi, có phải tội hay không? 남편에게 와 법을 제가 딱 이러는 순간에 마음에서 샘솟는 평화가 안 나타나요. Là có nghĩa là khi mà mình chửi chồng của mình đó, ông là cái đồ này đồ kia đồ nọ ha, toàn là đồ không à, là bắt đầu là sao tự nhiên cái mình cũng mất đi cái sự vui mừng ở trong mình. 제가 기분이 나쁘지 그 이상하지 않으세요? 생각해 보셨어요? Rõ ràng là ông sai, rõ ràng là mình chửi ông mà mình không vui thì mới tức chứ, chứ phải mình chửi ông sao mình đả lên mình cho coi. 네, 그 죄가 뭔지도 어렵지만요. 이 죄를 사하는 권세를 가졌다고 주장하는 예수, 이분도 어려운 거예요. Cho nên là 다시 주세요. 아니 지금 네, 다시 예. 죄가 뭔지 어려워요. 우리는 알기가 어려워요. cho nên đối với chúng ta tội lỗi là gì á, là một cái khái niệm rất là khó để mình định hình được. 근데 예수님은 이런 죄를 용서하는 권한이 있다는 거예요. Nhưng mà Chúa Giêsu ngài không chỉ nói về tội lỗi mà ngài còn nói là ngài có quyền tha tội. 아니 도대체 예수 그분은 누구시길래 이런 발언을 하는가 어렵죠? Thì mình mới phải đặt một câu hỏi là rốt cuộc thì ngài là ai? Chúa Giêsu ngài muốn nói ngài là ai, còn ngài khẳng định là ngài có cái quyền để tha tội như vậy. 우리 이런 고민을 하면서 성경을 읽자는 거예요. Thì mình sẽ dùng cái câu hỏi này, cái nghi vấn này để mình đọc kinh thánh. 자 그리고 나서 그 다음에 세례 요한의 제자들이 예수님께 질문을 합니다. Rồi cái dòng chảy câu chuyện tiếp tục ha, sự kiện tiếp theo đó là Giăng Báp-tít ở trong tù và sai các môn đồ đến hỏi Chúa Giêsu. 아니 요한의 제자들과 바리새파 사람들 전부 금식하는데 왜 예수님의 제자들은 금식 안 해요? Thì cái câu những người pha đầu tiên đó là những người Pha-ri-si họ mới nói là môn đồ của Giăng hỏi Chúa là tại sao là họ kiêng ăn mà môn đồ của Chúa thì không kiêng ăn. 네, 이런 얘기들이 이제 누가복음 5장 33절에서 39절입니다. Nội dung nó nằm ở trong Luca đoạn 5 từ câu 33 đến câu 39. 그 다음에 이게 마태복음 9장, 마가복음 2장에서도 동일한 문제로 이런 질문들이 등장합니다. Ở trong sách có ghi rất là rõ ha, mở mặt ra là Matthew đoạn 9 câu 14, 17 và Mát đoạn 2 câu 18 đến câu 22 nó cùng một nội dung. 이때가 유대인들이 이제 금식을 지킨 날이었었던 것 같아요. Cái việc này á, họ nói về cái việc kiêng ăn là nói đến cái quy định kiêng ăn cố định ở trong các kỳ lễ của người Do Thái. 근데 예수님의 제자들은 금식을 안 한 거죠. Nhưng mà các môn đồ của Chúa Giêsu thì không có thấy kiêng ăn, thấy ăn quá ăn à. 그러니까 세례 요한의 제자였던 사람들 중에서 그 핵심 멤버들이 있었을 겁니다. Thì có mà Giăng Báp-tít vẫn có một số những cái người là môn đồ ruột của ông. 근데 그 사람들 중에서 이제 예수님의 제자가 되지 않는 사람들이 한 질문이다 이렇게 보시면 돼요. Thì mình có thể hiểu là một số những cái tính là một số môn đồ của Giăng ngày xưa thì bây giờ đã là môn đồ của Chúa Giêsu rồi, nhưng mà có một số người là họ vẫn là môn đồ của Giăng Báp-tít thôi. 근데 이제 그 당시에는 결혼할 때 그 뭐죠? 결혼 준비하는 기간 동안에는 금식을 안 한대요. 그게 풍습이었대요. Và mà có một cái phong tục của người Do Thái đó là có một khoảng thời gian mà khi mà người ta kết hôn đó sẽ có một khoảng thời gian người ta chuẩn bị, thì cái khoảng thời gian chuẩn bị kết hôn này cái quy định đó là không được kiêng ăn. 자 그래서 그 예를 들어서 예수님이 우리는 신랑이 왔을 때 금식 안 한다. 지금은 금식하는 기간이 아니라 맛있는 걸 먹는 기간이다 이렇게 얘기하십니다. Cho nên Chúa Giêsu mới dùng cái quy định này, cái hình ảnh của cái quy định gọi là
khi mà chuẩn bị cho đám cưới là mình sẽ không kiêng ăn á, thì Chúa Giêsu dùng cái hình ảnh này để Ngài nói là gì vậy? Cha rể còn chưa đi mà mình kiêng ăn cái gì? Lúc này là lúc mình phải ăn cho nhiều vô chứ, ăn ngon vô chứ. 그러면서 그 당시에 이제 예수님이 새 포도주는 새 부대, 자, 이 유명한 말씀하신 거죠. Dạ, cho nên là sau cái câu chuyện này là Chúa mới nói về cái vụ mà tự nhiên cái không cái nói cái gì mà cái bầu cũ rượu mới đổ vô nước ra gì đó, mà nhỏ mình ghét đâu chịu đọc hiểu gì chứ, tự nhiên cái đổ rượu vô rồi bể nước ra gì đó. 사실 이 말씀은 그 유대주의, 율법주의에 젖어 있는 사람들에게 예수님이 하신 어떤 뼈 있는 말씀이시다 이렇게 생각하시면 될 것 Tự 같아요. nhiên mọi người chỉ cần hiểu đơn giản là cái câu chuyện, cái câu mà bầu cũ rượu mới, rồi rượu cũ bầu mới gì đó, là Chúa Giêsu đang nói về, đang chỉ trích về cái chủ nghĩa luật pháp. 자, 이렇게 예수님이 갈릴리에서 일하시면서 4개월이 지나간 거예요. Và cái thời điểm mà cũng chết rồi hả? Nó chết luôn hả? Thì cái lúc mà Chúa Giêsu này thực hiện chức vụ tại Galilee này là 4 tháng. 그랬더니 두 번째 유월절이 다가왔습니다. Và trong cái 4 tháng này trôi qua thì bắt đầu đến lễ vượt qua lần thứ 2. 자, 근데 이 두 번째 유월절에 예수님이 어디를 가시냐? 예루살렘을 가십니다. Thì lễ vượt qua lần thứ 2 này cũng như thường lệ là Chúa Giêsu sẽ đi về Jerusalem. 자, 이 내용은 요한복음 5장으로 가야지 확인할 수 있어요. Thì cái phần này mình sẽ chuyển qua Giăng đoạn 5. 자, Giăng đoạn 5. 자, 요한복음 5장 가봅시다. 자, 5장 1절 보니까 유대인의 명절이다 이렇게 나왔어요. Rồi Giăng đoạn 5 mọi người đọc đã chưa? Câu số 1. Có một ngày lễ của dân Juda. 자, 이때 명절을 우리는 6월절로 부르는 거예요. Ngày lễ này trong Kinh Thánh đọc nói rõ chứ không phải là lễ vượt qua đó mọi người. 자, 두 번째 6월절인 거죠. Đây là lễ vượt qua lần thứ 2 trong chức vụ của Chúa Giêsu. 이거 한번 봅시다. 여기 봅시다. 뭐지? Cô stop này. Ồ, mẹ có bốc rồi. Cười không? Không phải là cho coi cái đó đâu. Về lắm. Thì đang không tao ra có hỏi nha. Thì phải cho nó mới xong được. Ghê á. Lâu lắm. Tại có nhân trộn quá. 자, 우리가 여러분 주신 여기까지 공부를 하신 거예요. Dạ, mình đang ở đây. Mình đang ở đây. 자, 여기 4개월간의 갈릴리 사역에 대해서 공부를 했습니다. Rồi trong vòng 4 tháng ha, là công tác lần thứ nhất tại Galilee là mình vừa mới nói xong rồi ha. 자, 그리고 이제 두 번째 6월절이 된 거예요. Rồi tiếp theo đó là lễ vượt qua lần thứ 2 đến. 두 번째 6월절에 예루살렘에 오시는 겁니다. Thì lễ vượt qua lần thứ 2 thì Chúa Giêsu cũng từ Galilee đi xuống Jerusalem. 여기에 본 불길을 한번 보세요. 이 선의 불길. Mọi người nhìn mấy cái đường mà đậm đậm nha, mũi tên đậm đậm là từ Galilee đi xuống Jerusalem đó. 자, 첫 번째 6월절에 예수님 이동하신 이 불길 되게 굵죠. Dạ. Mọi người nhìn cái đường qua đây giữa đây ha, đó cũng là lễ vượt qua lần thứ nhất Chúa Giêsu từ Galilee đi về Jerusalem. 자, 그 다음에 이제 두 번째 6월절에도 예수님이 이동하실 때 굵은 선으로 표시하십니다. Dạ bây giờ thì lễ vượt qua lần thứ 2 Chúa Giêsu cũng từ Galilee đi về Jerusalem, cái đường đậm đậm đó ha. 6월절은 중요한 사건들이 있기 때문이에요. Tại vì sao? Vì cứ mỗi lần mà có lễ vượt qua là có mỗi cái sự kiện quan trọng xảy ra. 자, 여러분
유대인의 명절이다. 예수님은 예루살렘으로 가셨다. 이거 이제 요 표에서 얘기하는 거예요. Rồi như vậy là cái mà mình vừa nói chính là trong văn đoạn 5 câu số 1 có một ngày lễ của dân Juda, Đức Chúa Giêsu lên thành Jerusalem. 그래서 유대 명절의 시간적인 기준이죠. 6월절, 두 번째 6월절에 예수님은 예루살렘 가셨다니까 Y좌표 이동. 이렇게 보시면 돼요. Cái tọa độ y ha, tọa độ nơi chốn địa điểm nó di chuyển ha, di chuyển từ Galilee di chuyển xuống xứ Juda là Jerusalem. 그래서 예수님이 이때 예루살렘 가셔가지고 베데스다 연못에서 사람을 고치셨다. 요거 이제 우리가 보잖아요. Thì sự kiện lớn xảy ra trong cái lễ vượt qua lần thứ hai này của Chúa Giêsu đó chính là sự kiện chữa lành cho người bại ở ao